Hello, everybody. Let me see. Did you say hello? Yeah, yes. Okay. Hello. Hello, everybody. Xin chào các bạn. Rất vui được gặp lại các bạn trong số tiếp theo của trò chuyện cùng thầy Tom và David. So I just welcoming them to go to the next, conversation with Pastor Tom and David. Oh, by the way, today is Pastor Tom. Happy birthday! That's correct. So we just want to say happy birthday to you. Thank you very much. We did have very good cheesecake. Is that your favorite? I really like cheesecake. It's quite good. Yeah, we have the best Cheesecake one. ngon. Ngon, yeah. Ngon. Right. Thank you for ngon. I know this is very a Christian brand. If you want to find out. Yeah, we'll throw in a plug for them. Yeah, definitely. Oh, happy birthday again, man. Well, thank you God very much. bless you, huh? Yeah. So guys, we have some new today. So, I mean, topic. So, what is that topic today? Well, because I'm 70 today, Okay. and 70 years ago, 1 week after my birthday, the nation of Israel came into being. You mean 48? Yeah, 1948. I was Yeah. born in 1948. Right. And so, what that has to do with the second coming of Christ is, of course, debated. And really, the reason the Jewish people got their homeland was because during World War II, they were severely persecuted, and almost 7 million of them were killed. And oftentimes, when they tried to flee, countries would not let them in. So right after World War II, there was a lot of pressure to allow the Jewish people to go back to their homeland in Israel, the land that they had had for thousands of years ago. In fact, the Romans chased them out of that land about 1,900 years ago. Right. So really, it's amazing that they came back. There's no other group of people that's ever done this. And of course, Bible prophecy is full of references to Israel. And so there's a lot of talk about exactly what this means. Now, I'm not going to go deeply into that, and I'm also aware of being sensitive to the whole situation in Israel. Okay. The Palestinian people there also. But still, I think in general, the nation of Israel has been a positive thing for this world. Right. And how it may play in the end times, I don't know. Now, I've talked for a long time without giving you a chance to translate anything. So I was hope you like can learning. I forgot that I need to translate. Maybe you can remember all this. Okay. Như vậy thì thầy Tâm nói là chúng ta sẽ nói về. So did you mention about the second coming of Jesus? Yeah, the second coming of Jesus. I mean, did we tell them that? That's our topic, yeah. Okay. Như vậy thì cái topic của chúng ta ngày hôm nay đó là sự trở về lại của Chúa Giê Xu. Có nghĩa là Chúa Giê-xu nói là ta sẽ quay trở lại và đón các ngươi, thì đó tất cả các cơ đốc nhân đều chờ cho đến cái ngày đó. Như vậy thì cái mốc đầu tiên mà mình biết đó là trong Kinh Thánh có nói về dân tộc Israel. Thế thì dân tộc Israel là sau cái năm mà thầy Tâm sinh ra, trước cái năm thầy Tâm sinh ra là một năm 47 thì dân Israel họ đã thành lập cái quốc gia. Có nghĩa là bởi vì năm nay thì thầy Tâm là 70 tuổi. Thầy sinh năm 48. Ok. Cho nên là cái vấn đề mà dân tộc Israel thì họ trở về, họ gây dựng lại một quốc gia, thì nó cũng là một trong những cái dấu hiệu mà mình biết là lời tiên tri của Chúa đã được ứng nghiệm. Nên thì mình cũng sẽ tiếp tục lắng nghe thêm thầy sẽ giải thích như thế nào. Yeah, please go ahead. Good. Okay. Well, let me start out by saying a few things that are very certain and are very widely agreed upon. One thing that everybody agrees is that Jesus will come back. In fact, 1 out of every 25 verses in the New Testament mentions the second coming of Jesus Christ. 1 out of how many? 1 out of every 25. Every 25. Okay. About 318 verses altogether. Oh wow, 318 verses. Yeah, so it's the second most talked about topic. The first most talked about topic is salvation. Right. And the second most talked about topic is the second coming of Jesus Christ. Okay, so let me say that to them. Như vậy là cái vấn đề mà Chúa Giê-xu quay trở về thì trong Kinh Thánh nó rất là nhiều quý vị. Ví dụ như là trong 25 câu thì có một câu mà Kinh Thánh đề cập đến, mà
Như vậy nói về sự quay lại của Chúa Giêsu thì khoảng chừng 380 câu. So talk about the second coming of Jesus is all about like 380 verses. 80 or 318. 318 câu nói về sự quay trở về của Chúa Giêsu là cái chủ đề topic thứ hai được Kinh Thánh nhắc đi nhắc lại rất là nhiều. Và cái topic đầu tiên thì là về salvation, có nghĩa là sự cứu rỗi. Yeah, so it's a very common topic. Một chủ đề rất là chung. There is a passage in the very beginning of the book of Acts where it talks about the ascension of Jesus, Jesus going back up into heaven. Như vậy chúng ta thấy là cuốn sách của Công vụ thì Chúa Giêsu đã trở về thiên đàng ha. And the interesting thing is the disciples had gone outside of Jerusalem, and then Jesus had given them his last instructions. And his last instructions basically were to re-say the Great Commission. The Great Commission is found in Matthew, where it says, baptize people in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost, and make disciples, teaching them to observe all that I commanded. Yeah. So that's the Great Commission. Như vậy thì khi mà môn đồ của Chúa thì đi ra khỏi Jerusalem, is that when the disciples go out of Jerusalem, or, right? Well, yeah. At the end of the time, after the resurrection, Jesus spent 40 days on earth before he disappeared, went up to heaven forever. Right, okay. Thì cái thời điểm mà 40 ngày mà Chúa Giêsu sau khi Chúa sống lại đó thì Chúa thăng thiên, chúng ta thấy là Chúa còn dành 40 ngày thì Chúa Giêsu có sai phái và có nhắc lại những cái điều mà Ngài đã dặn trong Công vụ trong Matthew đoạn 28 về cái đại mạng lệnh của Chúa là chúng các ngươi hãy nhân danh ta làm báp têm cho họ vậy đó, 28 câu 19 20. Nếu như chúng ta có thể đọc thì các ngươi hãy đi làm chứng về ta và dạy họ giữ hết mọi điều về ta, và hãy nhân danh Cha, Con, Đức Thánh Linh làm phép báp têm cho họ, dạy họ giữ hết mọi điều ta đã truyền cho các ngươi, và này ta luôn ở cùng các ngươi cho đến tận thế. And the last thing Jesus said to them was the gospel must be preached in Jerusalem, in Judea and Samaria, and to the furthermost parts of the world. Và trong Công vụ đoạn 1 câu 8 thì có nói là các ngươi sẽ dẫn về ta tại thành Jerusalem, xứ Jude, xứ Samaria và cho đến tận cùng trái đất. And then Jesus just started going straight up to heaven. Và rồi Chúa Giêsu đã thăng thiên từ từ lên trên trời như vậy trên thiên đàng. Until a cloud hid him from their sight. Và rồi cho đến khi một đám mây đã che mắt của họ đi. And then two angels showed up. Và rồi có hai thiên sứ đã hiện đến với lại những người đang ngó nhìn như vậy. And he asked the men of Galilee, why are you looking up into the sky? Và thiên sứ nói rằng, các người ở Galilee, tại sao các anh vẫn còn ngước mắt trên trời, nhìn cái gì vậy? The same Jesus whom you saw go up. Và cùng một Chúa Giêsu mà chúng ta thấy Ngài được cất lên như vậy, will return in the same manner that you saw him leave. Và chúng ta sẽ thấy cách đó, chính cách này Chúa Giêsu cũng sẽ trở về. So the accent here is on visual perception, seeing with your eyes. Như vậy chúng ta thấy là cái hành động mà được nói đến ở đây đó là cái cách nhìn thấy bằng mắt thường của họ. The disciples watched Jesus go up to, he was hidden in the clouds, and assuming he keeps going to wherever heaven is. We don't really know where heaven is, but Right. Jesus just left the earth. Yeah. Như vậy chúng ta thấy là chính mắt những môn đệ của Chúa đã tận mắt nhìn thấy là Chúa Giêsu được cất lên từ từ trên trời như vậy bằng mắt thường của họ cho đến khi mà đám mây che, và chúng ta thấy các môn đồ của Chúa đã thực tế chứng kiến cảnh đó. And the angel says, you disciples, you saw Jesus leave. You could see him with his eyes leaving. He left in his body. Well, he's going to come back in the same way. You'll be able to see him with your eyes when he comes back, and his body himself is coming back. Và rõ ràng nếu phân tích cái lời nói của thiên sứ thì chúng ta thấy rằng thiên sứ nói là cùng một cái thân thể mà Chúa Giêsu được cất lên như vậy, chúng ta sẽ thấy rõ ràng thân thể của Chúa trở về cùng một cách như vậy, có nghĩa là thấy thực sự bằng mắt thường thân thể của Chúa trở về. I guess the angel wanted to emphasize that Jesus really was coming back. The same person that they saw leave was going to come back. Và tôi cũng nghĩ rằng chắc là thiên sứ cũng đang truyền cho họ thông tin rằng Chúa Giêsu trở về sẽ như cách các ngươi nhìn thấy Chúa được cất lên trên trời, cùng một cách như vậy, cùng một cái người này, cùng một Chúa Giêsu này, thân thể này. If I say, for example, for David, you yourself, I say, David's going to leave and he's going to come back in his body.
Và nếu như tôi nói là cùng một cái thân thể của David này, và David sẽ đi và rồi sẽ trở về đây cùng với cái người thân thể của David và là như thế này đây. There's no other way for you to come back. If your body doesn't come back, you don't come back. Thực tế rằng nếu mà thân thể của tôi không trở về thì làm sao gọi là tôi trở về được? Nếu như một thân thể khác thì làm sao mà gọi là tôi trở về được, phải không ạ? But the important thing to grasp is that we're talking about a real return of Jesus to be back in the world among us. Như vậy thì chúng ta muốn nhấn mạnh cái ý đó là chính Chúa Giê-xu Ngài sẽ trở về trong thế giới thực tại của chúng ta và Ngài cùng với cái thân thể của chính Ngài. And that's one of the great Christian hopes. Và đó là một trong những hy vọng lớn nhất của cộng đồng Cơ Đốc nhân của chúng ta. Now, Jesus had talked to his disciples before this about the fact that he was going to return. Và thực tế thì Chúa Giê-xu cũng đã dạy và chia sẻ điều này cho các môn đệ của Chúa về điều mà Ngài sẽ quay trở về. Đó, sự trở về của Chúa Giê-xu lần thứ hai. They even asked him, "Can you tell us the time?" Và họ thậm chí đã hỏi Chúa Giê-xu rằng Ngài có thể cho chúng con biết lúc nào, thời gian nào, địa điểm nào được không ạ? And Jesus says, "Well, it's not your business to know the time that the Father himself has set. I don't know the time. The angels in heaven don't know the time. Only Father God in heaven knows when this Jesus will also occur." say that, yeah. Yeah. Như vậy thì chúng ta thấy rằng kể cả Chúa Giê-xu nói là các ngươi đây không phải là việc của các ngươi để mà lo biết là lúc nào thì ta sẽ trở về, nhưng mà thay vì như vậy thì Chúa Giê-xu nói là kể cả ta cũng chỉ biết là Đức Chúa Cha, và kể cả thiên sứ cũng không biết, Đức Chúa Cha là đấng biết được. But we know when Jesus does come back, it will be a big event. Everybody expects the entire world to know about it. Not just a few people, not just somewhere hidden somewhere that happens, not just one country out of many countries, That's but true. every country in the world, all over the world, people will see and know that Jesus Christ has come back. He'll come back in a way that is simply awesome. Right. Như vậy thì chúng ta thấy cái cách mà Chúa Giê-xu đến trở về lại thì không phải là hy vọng một hai người biết, nhưng mà một cái gọi là sự kiện trọng đại và cả thế gian, mọi người, mọi chi tộc, mọi dân tộc thì là một cái sự kiện rất lớn, ai nấy cũng phải để ý và phải biết được. Và bởi vì đây là một ánh mắt, mọi ánh mắt sẽ bắt được mọi ánh mắt nhìn và thấy được. A long time ago, when I was in Africa, the children at the school I attended would sing a song. The song was "Surely Soon," and the song went something like, "Surely soon, Jesus is coming. Surely soon, maybe at midnight, maybe at noon, Jesus is Maybe coming. now. Surely soon." You know that song? No, I haven't know. You might It's a teach great me song. one day. I can sing it if you want. Right, yeah, please sing it. But No, it's let okay. me let them know Translate. first. Okay, thầy Tom sẽ có thể hát bài hát này. Cái bài hát này là lúc mà thầy đến ở tại châu Phi thì ở trong một cái trường của các em nhỏ đó thì các em hát cái bài là chắc chắn là gần tới lúc đó, gần tới cái lúc mà Chúa trở về. Chúa có thể trở về buổi chiều hay là buổi sớm mai hoặc là tối nay hoặc là ngay lúc này. Chắc chắn là chúng ta cũng phải có cái sự mong đợi khi Chúa cho chúng ta biết cái điều đó. Thầy Tom có thể hát bài đó một chút xíu nên chúng ta muốn. They request you sing a little bit. Okay, I'll sing it. Okay. Here it goes. Surely soon, oh yes, surely soon, Jesus is coming, surely soon. Maybe at midnight, maybe at noon, Jesus is coming, surely soon. Yay! Very good voice. Yeah. You know, I will come back and watch this and I will learn this song. Okay, very good. You Yeah. can sing it too. Maybe we should translate into Vietnamese. Yeah, translate that. Yeah, I mean, this is a good song. Chúng ta đã nghe thầy Tom hát và tôi nghĩ là các bạn cũng sẽ muốn dịch lại sang tiếng Việt để bài hát này cũng sẽ nhắc cho chúng ta biết về Chúa Giê-xu quay trở về. Very good. That song captures the idea of the immediacy, the coming of Jesus Christ back to redeem the world could happen at any time. Như vậy thì cái bài hát đó vừa nhắc cho chúng ta về cái sự gọi là cấp bách hay là cái sự gọi là quay trở về của Chúa, có thể là ngay bất cứ lúc này, có thể là bất cứ lúc nào, để rồi chúng ta sẽ có cái tinh thần chờ đợi Chúa. Jesus expressed this idea to his disciples saying, "Make sure you pay attention and watch. I will come back in the time that you do not expect it."
Ngay cả Chúa Giêsu cũng nhắc môn đệ của Ngài rằng chúng ta phải tỉnh thức, chúng ta phải chờ đợi, chúng ta phải kêu gọi kẻo cái ngày đó đến. Tại vì Chúa nói là ta muốn các ngươi phải biết về thì giờ của ngày đó đã đến gần rồi. So, were you expecting Jesus to come back today? Surely, yes. We were. Okay, that's Yeah, good. because I think as a Christian we need to be ready anytime. Yeah. Yeah, I think That's it's good. not about tomorrow or next year, but it's about now. Yeah. Yeah. In fact, I think practically speaking, a lot of Christians kind of let that slip from their mind from time to time. But it's good to remember for several reasons. Như vậy thì thầy vừa hỏi mình là hỏi tôi là tôi có mong chờ cái ngày Chúa trở về không, thì tôi nói là tôi nói là có, bởi vì là Cơ Đốc nhân thì chúng ta ai nấy cũng phải có một cái sự biết chắc vững vàng là mình quay trở về là với Chúa. Chúa đã sẵn sàng cho mình một nơi, mình tin chắc là mình được cứu. Và rồi giờ thầy Tâm nói là tôi nghĩ là cái điều đó thì mọi người chúng ta cần phải nắm, và chúng ta ai cũng có cái tinh thần chờ đợi Chúa như vậy. Yeah. So, if you look at the first time Jesus came, he came into the world as a little baby human. Như vậy thì cái lần đầu tiên Chúa Giêsu đến thì Ngài là lần thứ nhất, và chúng ta đang nói cái lần thứ hai, đúng không? Bây giờ lần thứ nhất Chúa đến trên thế gian này bởi vì một cái hình hài, với cái hình hài là một em bé, còn baby. He was born in a small, poor town, probably smaller and poorer than almost every town of Vietnam. Thì you are right, because it's like back to 2000 years ago. Chúa Giêsu đã sinh ra trong một cái nơi rất là nghèo nàn, một cái nơi tồi tàn hơn bất cứ nơi nào mà đất nước Việt Nam của mình có ngay lúc này. Yeah. And he was born to a poor Jewish family. Và sinh ra trong một gia đình Do Thái rất là nghèo nàn lúc bấy giờ. His father just was working with wood, a carpenter. Và người cha của Chúa thì làm việc như là một cái người thợ gỗ, là cái người. And when he was born, they couldn't even find a hotel to be born in. He had to be born in a small barn off to the side of the city. Right. Cho nên là sinh ra trong một cái gọi là nơi gọi là rìa của thành phố, nơi gọi là không có chỗ cư ngụ, đó là Chúa Giêsu của chúng ta. And Jesus came with a certain power, but the power he came with was the power of love. Và Chúa Giêsu thực sự đến rất là nhiều quyền năng, nhưng mà quyền năng mà Chúa Giêsu muốn nhấn mạnh trong quyền năng Ngài đến đó là về tình yêu thương, quyền năng của tình yêu thương. But the second coming of Jesus is different from that. Nhưng mà cái sự quay trở lại của Chúa Giêsu thì nó khác hơn một chút xíu với lại cái sự đến với Chúa, đến đầu tiên đến thế gian đầu tiên của Ngài. The sky lights up and descending with a huge army of angels and saints of God, riding a horse and having a name that only He knows, and being called the King of Kings and the Lord of Lords. He comes down in power and in authority. Và cái lúc mà Chúa Giêsu quay trở về lần thứ hai thì Chúa sẽ quay về với đại quyền đại năng của Chúa, với tất cả những cơ binh thiên binh của Chúa, thiên sứ và đi mã, và sẽ thông báo loan rộng là Chúa Giêsu quay trở về của Chúa rất là hoành tráng, rất là lớn, chứ không chỉ là giống như lần đầu tiên yên lặng như vậy. Sự quay trở về của Chúa trở lại sẽ rất là lớn, vinh quang, đại năng của Ngài. And the Bible says that those people who have this hope in them, the hope of Jesus Christ coming down, they will live their lives in a way to purify themselves so that when Jesus comes, they are also pure like He is pure. Cho nên là cái lúc mà những người mà chờ đợi Chúa đó, những người mà sống công bình đó, thì họ có một cái sự trong trắng, một cái sự tinh sạch, để rồi cái lúc Chúa Giêsu tinh sạch trở về như vậy thì họ sẽ gặp những con người tinh sạch này, những người có tấm lòng chờ đợi Chúa này, những con người tinh sạch như chính Chúa Giêsu. So there are lots of things we could think about. For example, a Christian is supposed to keep his treasures in heaven. Ví dụ như có rất là nhiều điều mà chúng ta cần phải nhắc nhở nhau, chia sẻ, đó là một cơ đốc nhân thì chúng ta nên giữ của cải chúng ta ở đâu, ở trên thiên đàng hay là đâu? Vâng, ở trên thiên đàng, phải không ạ? And so the Christian must keep in mind the day will certainly come when heaven will come down to earth. Và a Christian certainly know that. A Christian should keep in mind the day will certainly come
when heaven will come down to earth. Và chúng ta nên biết là cơ đốc nhân thì phải nhớ là lúc nào sẽ có một ngày là thiên đàng ngay ở dưới đất này nữa. You know, in the prayer that Jesus taught people to pray the Lord's Prayer, he says, "Our Father who is in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done." Thì cái bài cầu nguyện chung Chúa nói là: lạy Cha chúng con ở trên trời, danh Cha được tôn thánh, nước Cha được đến, ý Cha được nên, nước Cha được đến. Đó, trên ở đất cũng như ở trời. Tiếp tục là như vậy. So right now we're doing our best as Christians to make every part of the things we touch that don't look the way God would want them to be the way God wants them to be. We're trying to make things here on earth the way they are in heaven. I didn't get that. Can you say that again? Well, because of the prayer, Jesus says, "Our Father art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven." Right. That means that the Christian's job is to try to work here on earth so that things are done the way on earth the way they are done in heaven. Okay. Như vậy thì chúng ta nhớ là cái bài cầu nguyện chung là ý Cha được nên, nước Cha, ý Cha được nên, nước Cha được đến ở đất cũng như trên trời, có nghĩa là ý Chúa ở trên đất cũng như ở trên trời. Chúng ta cố gắng là cơ đốc nhân thì chúng ta hành động và làm việc để rồi phục vụ cho công việc công tác của Chúa, để rồi tất cả mọi thứ hoạt động ở trên đất này nó phải như là một thứ trên thiên đàng. But what we have then is we have a time when, at the second coming of Jesus, when actually heaven comes down to earth, and then God's power then reconstructs earth to be the way God would like earth to be. So we look forward to a time of both salvation and also restoration and recreation of the entire universe. Như vậy thì chúng ta thấy là cái lúc mà Chúa Giê-xu trở về với nước của Chúa thì trở về lần thứ hai thì nước của Chúa sẽ được thiết lập ở trên đất này, và chúng ta sẽ chờ đợi những cái sự sống cứu, cái sự làm mới lại của Chúa, sự hồi phục về chính nước của Ngài. Chúng ta chờ đợi cái sự cứu rỗi của Chúa như vậy. So this is just a short discussion about the second coming of Christ. A lot more could be said, but I think we said almost all the important things. Right, yeah, thank you. Như vậy là chúng ta có rất là nhiều điều để mà chúng ta nói về cái chủ đề này. Thế nhưng mà quý vị ơi, bởi vì chúng ta không có nhiều thời gian, tôi nghĩ là chúng ta cũng có đi qua một vài những cái điểm chính rồi ngày hôm nay. Okay. Okay. See you next week. Hẹn gặp lại lần sau at 7, right? Yeah, at 7. Oh. I never know the right time. At 8. 8? Yeah, at 8. Yeah, như vậy là gặp lại thầy You Tom. don't know the time. I'm just okay. It's like the second coming of Christ. No one knows. Yeah, no one knows. But we are not like that mysterious, right? We just want to tell people, the people to see us next time then. Okay, thank you, Pastor Tom. And again, we want to say happy birthday to you. Oh, thank you very much. Okay, xin chào các bạn và hẹn các bạn trong kỳ tới. Xin chào everybody. Yeah, bye bye.